Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nếu trong các video trước, những điều kỳ lạ ở Sài Gòn, miền Tây Việt Nam đã được bật mí, thì ở video này, chúng ta hãy cùng đến tham quan thủ đô Hà Nội, một vùng đất tưởng chừng như hết chuyện để bàn vì quá đổi gần gũi. Tuy nhiên, nơi đây vẫn còn rất nhiều điều thú vị, có lẽ chưa được ta khám phá. Như khu xóm mà bạn dường như có thể chạm đến những chiếc tàu hỏa đang chạy, nơi có những tuyến đường trị giá hơn 7.000 tỷ, dịch vụ canh trứng để đẻ con trai. Bên cạnh đó là những văn hóa khu vực mà không nơi nào có được, như tính tiền theo giọng địa phương hay đèn đỏ không có nghĩa là dừng. Không làm mất thời gian của các bạn nữa, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 15 điều kỳ lạ chỉ thấy ở Hà Nội khiến người Việt cũng không tin. 15. Cà phê xóm tàu. Hà Nội thu hút khách du lịch trong và ngoài nước bởi vẻ đẹp và một chút hoài niệm với một chút thanh bình. Nổi tiếng nhất phải kể đến phố Phùng Hưng với đoạn đường ray tàu lửa trải dài xuyên suốt khu xóm này. Mỗi ngày nơi đây chứng kiến khoảng 10 chuyến tàu ghé qua. Thay vì xem điều này là sự khó khăn hay bất tiện, người dân đã tận dụng con đường sắt này để mở ra những quán cà phê, chiêu mộ khách tham quan đến chiêm ngưỡng cảnh đoàn tàu với cự ly cực gần. Chính vì điều đó, nơi đây được mệnh danh là một trong 3 con phố nguy hiểm nhất châu Á. Các cảm giác hồi hộp khi đoàn tàu sắp tới, rồi bỗng giận mình thắt tim khi tiếng còi vang dội, kéo theo âm thanh xình xịch của con tàu chạy, sẽ cho bạn một trải nghiệm không thể nào quên. Mười 14. Làng gái xinh nhưng ế. Ngôi làng Hoàng Xá ở Hà Nội khi xưa có tên là làng Hoa Đình, nổi tiếng với vẻ đẹp sắc nước hương trời của các cô gái. Tuy nhiên, lại chẳng có chàng trai làng ngoài nào dám đến hỏi cưới. Bởi lẽ, trai làng ngoài nếu muốn kết duyên với con gái Hoa Đình, còn phải đáp ứng được tục lệ của làng. Đó là nộp tiền treo rất nặng, có khi nó còn được đong đo bằng con nành của đá. Người con gái càng đẹp, càng giỏi thì tiền cưới bỏ ra sẽ càng nhiều. Do đó, muốn cưới được người vợ vừa đẹp vừa giỏi giang, các anh sẽ tốn không ít tiền đâu. 13. Đẻ con trai. Những cái cặp vợ chồng mà chỉ sinh đến 1 đến 2 con ấy, cái việc là nếu như không có con trai thì cứ như là mình có cái lỗi gì đấy. Và lần trước cũng vì siêu âm và bác sĩ đã nói đấy là con gái, anh cháu phải bỏ được thai lần trước, và lần này cũng vậy. Tuy Việt Nam là một trong những đất nước ủng hộ quan điểm bình đẳng giới, nhưng không phải là tất cả. Những định kiến về trọng nam khinh nữ vẫn còn tồn tại, nhất là ở các vùng nông thôn. Trong tư tưởng của họ, chỉ khi sinh con trai thì mới được ngồi mâm trên, còn nếu gia đình chỉ sinh toàn con gái thì sẽ phải ngồi mâm dưới. Cũng chính vì điều này, ở Hà Nội đã cho ra đời nhiều dịch vụ định hình giới tính cho thai nhi. Ví dụ như dịch vụ canh trứng sinh con trai, vô cùng phổ biến tại các bệnh viện và phòng khám Hà Nội. Hay sinh con theo ý muốn bằng các phương pháp can thiệp khoa học. Trên Facebook còn có group dành cho các bà mẹ Hà Nội tâm sự và tư vấn về vấn đề đẻ con trai nữa cơ. 12. Bún chưởi Hà Nội. Bên cạnh những món ngon với hương vị đặc sắc thì Hà Nội còn thu hút thực khách bởi một món hết sức độc lạ gọi là bún chưởi. Chỉ cần search bún chưởi Hà Nội là ra ngay kết quả tiệm bún chưởi nằm trên đường Ngô Sĩ Liên. Quán bún này nổi tiếng rầm rộ bởi vì có bà chủ vô tư chửi khách như con. Dù là quán Anh, thế nhưng các bài báo hay trang thông tin viết về quán bún này, hương vị món ăn không còn là điều ít khi bàn đến, mà thay vào đó là giọng chửi của bà chủ quán như thế nào, mượt mà không vấp váp ra sao. Bà gọi cái gì gọi nhanh lên, gọi lâu thế. Sao lại bún lưỡi với mọc. Nhưng mà nhà chị không có mọc. Em thích mọc em ra ngoài chợ đầy mọc. Là những gì bà chủ đáp lại khi có khách gọi một tô bún mọc. Hay khi nhìn thấy khách không có vẻ gì tươi vui khi ăn bún, bà chủ tỏ ý không hài lòng với câu nói đi vào lòng người: không ăn được thì biếng. Tốt nhất là đi về nhà nấu lấy ăn nhá, ở đây không nấu, đi luôn. Nhiều thực khách của quán để lại bình luận hài hước rằng: lâu không ăn, giờ qua lại thì nhân viên vẫn tốt, còn bà chủ quán vẫn 3 chấm như ngày nào. Thật khó hiểu khi quán mang tiếng chửi khách như vậy, mà lúc nào cũng đông đúc khách đến nghe chửi. 11. Nghe giọng khách tính tiền. Tại một số hàng ăn ở Hà Nội, giá niêm yết ở thực đơn chỉ dành cho người nói giọng Hà Nội hoặc là giọng miền Bắc thôi. Nếu bạn không nằm trong đối tượng trên hay không có khả năng nói giọng Bắc thì bạn có thể phải trả một cái giá khác. Và đôi khi giá tiền của một tô bún bình thường 20 đến 30 nghìn có thể lên đến hơn 100 ngàn nếu bạn vô tình nói giọng Nam hay các giọng địa phương khác.
Nếu hàng nào ở đây cũng thế, thì chắc người miền ngoài đến đây ăn uống, sẽ chẳng ai dám gọi món bằng miệng nữa. Mười, thích ăn bột ngọt. Ẩm thực là một bình diện đa chiều và vô cùng phong phú. Nếu người miền Nam thích ăn ngọt ít cay, người miền Trung ăn cay và mặn, thì người miền Bắc lại đặc biệt thích sử dụng bột ngọt nêm vào trong các món ăn, thậm chí là nêm với số lượng nhiều. Một ngày, 2 ngày chỉ hết 1 cân. Tất cả các món ăn chị đều dùng, trừ món luộc thôi. Còn xào nấu là chị đều dùng hết rồi. Điển hình như món phở Hà Nội, thay vì dùng đường thì người Hà Nội sẽ dùng bột ngọt. Do vậy mà đôi lúc món ăn nơi đây lại không phù hợp với khẩu vị của người nơi khác. Thêm vào đó, bạn không nên xiên rau giá ăn kèm tại một hàng phở Hà Nội. Không rau, không giá, không nước béo và nhiều bột ngọt chính là bí quyết để tạo nên món phở đậm chất Hà Nội. Món bún chả cũng vậy, hương vị của nó không giống như hương vị thường thấy ở những bát bún miền Nam. Khẩu vị của người dân mỗi vùng đã tạo nên hương vị đặc trưng cho các món ăn ở vùng ấy. Nếu bạn dị ứng bột ngọt thì tốt nhất nên cân nhắc thật kỹ trước khi thưởng thức các món ngon Hà Nội nhé. 9. Mời cơm trước khi ăn. Người Hà Nội được biết đến với tính cách trang nhã, coi trọng phép tắc lễ nghi. Chính vì vậy mà vai vế trật tự trong gia đình luôn được đặt lên hàng đầu, kể cả trong những bữa ăn. Khi đến bữa, quay quần bên bàn ăn là đầy đủ các thành viên, từ người già đến trẻ nhỏ. Trước khi dùng bữa, những người nhỏ tuổi sẽ phải mời cơm những người lớn hơn. Cụ thể là mời đích danh từng người, bắt đầu từ người lớn nhất. Tuy hơi cầu kỳ, nhưng đây là lễ nghi truyền thống nhằm thể hiện sự tôn trọng, kính mến của người nhỏ dành cho bậc ông bà, cha mẹ của mình. Đức tính ấy của người Hà Nội còn thể hiện qua những mâm cỗ các ngày lễ giỗ, cực kỳ chỉn chu và cầu toàn. 8. Phố đi bộ Hà Nội. Ghép đôi trên phố đi bộ Hà Nội đang là một trong những hoạt động, trò chơi được biết đến nhiều trên mạng xã hội bởi những màn thả thính đi vào lòng người. Nào, câu thả thính đúng không anh? Đúng rồi. Gọi em là cứt. Tuy nhiên, không chỉ có những trò chơi ghép đôi, phố đi bộ Hà Nội là một trong những nơi hội tụ rất nhiều hoạt động giải trí. Rất nhiều nhóm nhảy đã lựa chọn địa điểm này để thực hiện các cảnh quay, làm nên cho các dự án của họ. Nếu bạn muốn tư duy hay hoạt động não bộ, tham gia các trò chơi dân gian sẽ là một lựa chọn tuyệt vời. Còn nếu muốn giải trí một cách thư giãn thì lại càng dễ dàng hơn, bởi phố đi bộ luôn xuất hiện những buổi biểu diễn ảo thuật và các nhóm nhảy đường phố rất hấp dẫn. 7. Con gái Hà Nội. Nếu để đánh giá thì phải xếp con gái Hà Nội vào hàng tuyệt tác. Con gái Hà Nội sở hữu vẻ đẹp vô cùng khác biệt. Nó là sự trộn lẫn giữa vẻ đẹp truyền thống với vẻ đẹp hiện đại. Khi ra ngoài, họ thường chú trọng đến vẻ ngoài của mình. Không ít cô gái đã khiến nhiều anh chàng đổ gục với lô make up cùng những bộ cánh của mình. Ngoài ra, họ còn cực kỳ thông minh và sắc sảo. Có lẽ vì thế mà họ được nhận xét là có phần thực tế, ít mộng mơ hơn so với những cô gái ở nơi khác. Thay vì để ý những anh chàng cao to đẹp trai như bao cô gái, thì con gái Hà Nội lại thường để ý đến những chàng trai bụng bự, trung tình. Nếu ở Sài Gòn, con gái thường lựa chọn nửa kia có khả năng kiếm tiền siêu đỉnh, thì ở Hà Nội, con gái được đánh giá là có xu thế tìm các anh chồng có nhà mặt phố, bố làm to hơn các bạn ạ. Sáu, vượt đèn đỏ. Nói đến vượt đèn đỏ thì không nơi nào qua mặt Hà Nội được. Trên các cung đường giao thông, không có gì gọi là khó khăn để chứng kiến cảnh tượng xe lớn, xe bé nối đuôi nhau vượt đèn đỏ. Thông thường, cảnh sát giao thông vẫn đang điều tiết để kiểm soát, nhưng chỉ có thể ở những khung giờ cao điểm. Hiện có đề ra phương pháp phạt nguội, tức là ghi nhận hành vi vi phạm bằng camera giám sát. Tuy nhiên việc này còn là vấn đề khó khăn khi có nhiều trường hợp người điều khiển phương tiện lưu thông và người đứng tên đăng ký không trùng khớp. Vì thế, nạn vượt đèn đỏ ở Hà Nội vẫn đang là nỗi ám ảnh của chính người Việt, chứ không riêng gì người nước ngoài. Năm, chả rươi, món ăn kinh dị nhất Hà Nội. Rươi là một loại động vật có thể khiến bạn bỏ chạy khi nhìn thấy chúng. Ấy thế mà nó lại là một món ăn nổi tiếng tại Hà Nội. Chả rươi là món đặc sản nổi tiếng của Quảng Ninh, Hải Dương, Hải Phòng, Thái Bình. Nhưng ngày nay, nó lại là một món ăn đường phố khá phổ biến ở Hà Nội. Nhìn chung thì nó cũng tương tự như các món chả rán khác, nhưng hương vị béo béo, thơm ngon thì chỉ có người từng ăn mới có thể cảm nhận được.
Rươi trước khi đem đi chế biến sẽ được sơ chế kỹ càng. Sự kết hợp giữa rươi và các nguyên liệu như trứng, thịt sẽ khiến cho món ăn có hương vị dung hòa. Ngoài ra, món ăn còn được biết như liều thuốc để chữa đau xương khớp. Tuy vậy, món ăn này không phải muốn ăn là được, vì rươi chỉ có theo mùa, nên nếu đi sai đợt, có lẽ bạn sẽ chẳng thể thưởng thức món đặc sản này. 4. Nhiều tuyến đường đắt nhất thế giới. Nếu ở Mỹ, có đại lộ số 5, New York là cung đường đắt đỏ quy tụ những thương hiệu đẳng cấp nhất thế giới, thì tại thủ đô của Việt Nam, chúng cũng sở hữu những tuyến đường đắt giá bậc nhất. Đầu tiên phải kể đến là tuyến đường Hoàng Cầu, Voi Phục, với mức đầu tư là hơn 7.200 tỷ đồng. Cầu có tổng chiều dài là 2.274 m. Tính ra mỗi mét chiều dài của tuyến đường này sở hữu giá trị không hề khiêm tốn là 3,1 tỷ đồng. Không chỉ cây cầu này, Hà Nội còn sở hữu tuyến đường Kim Liên Ô Chợ Dừa với mỗi mét chiều dài tuyến đường có giá trị lên đến khoảng 1 tỷ đồng. Hay là tuyến đường Ô Đông Mát, Nguyễn Khoái, mỗi mét lên đến 2 tỷ đồng. Và còn rất nhiều con đường bạc tỷ khác. Nên nói rằng Hà Nội sở hữu nhiều tuyến đường đắt nhất thế giới là một điều không hoa. 3. Cà phê trứng. Trứng và cà phê là hai nguyên liệu thoạt đầu nghe có vẻ không liên quan cho lắm. Thế nhưng sự kết hợp giữa chúng đã tạo nên một thức uống cực phẩm khiến người ta say đắm. Quán cà phê Giảng ở Hà Nội chính là nơi sinh ra thức uống độc đáo này. Du khách có dịp ghé đến đây chắc chắn sẽ không thể nào bỏ qua nó. Câu chuyện ra đời của món cà phê này bắt nguồn từ việc khan hiếm sữa tươi. Người chủ đầu tiên của quán đã nảy ra ý tưởng dùng lòng đỏ trứng gà để thay thế sữa, tạo vị béo cho cà phê. Thế là một sự kết hợp khiến người ta phải nhức nách đã ra đời, trở thành thức uống độc đáo của riêng Hà Nội. 2. Giếng cổ. Vùng đất Kinh Kỳ Hà Nội không chỉ nổi tiếng với bề dày lịch sử, nơi đây còn ghi dấu những cổ vật từ rất xưa. Ngôi làng Yên Trường thuộc xã Trường Yên, huyện Trường Mỹ sở hữu tận 99 chiếc giếng cổ với hình thù độc đáo. Theo lời phân tích của người dân thì 99 chiếc giếng này chính là 99 dấu chân của thánh giống khi đi đánh giặc đã để lại nơi đây. Chúng có cấu tạo theo dạng vòm bởi những khối đá ong hàng trăm năm tuổi và vẫn còn được sử dụng cho đến ngày nay. Tại xã Yên Sở và Đắc Sở thuộc huyện Hoài Đức cũng sở hữu đến 73 chiếc giếng cổ nằm rải rác. Điều kỳ lạ là chúng được xếp hoàn toàn bằng những phiến đá to, không có hồ hay vôi vữa để kết dính, nhưng vô cùng chắc chắn. Tương truyền rằng những chiếc giếng này đã có từ thời phương Bắc đô hộ nước ta. 1. Học sinh. Sau cùng, điều kỳ lạ nhất ở vùng đất nghìn năm văn hiến này chính là học sinh nơi đây vô cùng hướng về tâm linh. Trước mỗi kỳ thi, học sinh thường đến Văn Miếu, Quốc Tử Giám để sờ đầu rùa, thắp hương cầu cho kỳ thi diễn ra suôn sẻ và đã được kết quả như ý. Sự thật thì học sinh tin vào tâm linh thì miền nào cũng có. Nhưng học sinh Hà Nội nó lại ở một cái tầm khác. Phải kể đến mâm ngũ quả độc đáo khi những mùa thi đến. Mâm quả gồm mãng cầu, dừa, đu đủ, khổ qua và khoai môn. Với ngụ ý là cầu vừa đủ qua môn hết sức sâu sắc. Tuy nhiên, nhiều học sinh lại quá tin vào điều này, cứ đến cúng bái rồi phó mặc việc học hành. Như thể chỉ cần cầu xin là chữ tự động vào và tràn ra giấy. Như vậy thì có là thần tiên cũng gánh không nổi các bạn à. Điều kỳ lạ gì ở thủ đô Hà Nội khiến bạn ấn tượng nhất? Hãy chia sẻ cùng mọi người xuống phần bình luận bên dưới. Và đừng quên like và subscribe kênh để khám phá về nhiều điều kỳ lạ ở các vùng đất khác. Thế giới hôm nay xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.